Bạn đang nhận đơn hàng chân ghế, chân bàn số lượng lớn, nhưng chi phí nhân công cao và chất lượng sản phẩm không đồng bộ đang là rào cản lớn nhất. Đây là giải pháp đột phá mà bạn tìm kiếm. Máy phay CNC nhiều đầu, cỗ máy được thiết kế cho sản xuất hàng loạt và chất lượng đồng bộ tuyệt đối. Với các cấu hình mạnh mẽ 8 trục 32 đầu dao, máy cho phép bạn gia công 8 sản phẩm cùng một lúc chỉ với một lần gá phôi. Khả năng gia công all-in-one giúp hoàn thiện mọi chi tiết chân bàn, chân ghế phức tạp chỉ trong một chu trình. Máy hoạt động tự động, giảm thiểu tối đa sự phụ thuộc vào nhân công lành nghề. Chất lượng sản phẩm đầu ra đồng bộ hoàn hảo nhờ lập trình chính xác từ phần mềm NX. Kết quả, năng suất cao, chi phí nhân công thấp. Đừng để chi phí nhân công cản trở tăng trưởng. Máy phay CNC nhiều đầu là chìa khóa để làm chủ sản xuất hàng loạt. Liên hệ ngay để được tư vấn giải pháp tối ưu nhất cho xưởng của bạn.